Xin chào quý vị đến với cái channel của Thành Tính. Đây là mình giới thiệu con máy hàng 3 bo mất phép, máy cũ mình đã dọn lên rất là ok, chạy qua cho 24 bình thường. Đây là coi 26 tăng lên đấy. 26 nha, rất là mạnh. Giờ thử 4 ly, mình chơi bỏ bước qua ly 2 luôn, chơi 4 ly luôn cho nó sốc. 4 ly nha, ghê vậy bá luôn. tăng lên máy lên luôn, máy lên luôn, thấy chưa, mắt luôn. 4 ly nha. Đây Thử coi đã đời luôn. rồi, máy 3 bo 3 2 4 ly. Giá đang bán cho anh em 1 triệu không có dây. Anh em nào nhanh tay thì còn mà chậm tay là hết nha. 1 triệu không dây, máy 3 bo 12 mốt phép. Một ngày duy nhất, một ngày duy nhất. Chỉ có chỉ có hôm nay thôi. Đăng lên là ai là trước là được giành trước nha. Là được đạt được sở hữu được cái máy 3 bo chất lượng như thế này. Xin chào nha.